chị. Bạn có phải là người thích thám hiểm và yêu những ngọn núi hay không? Và các anh chị có thích những ánh sáng xuyên qua những cái khe núi không? Thì hôm nay Details sẽ giới thiệu một mẫu gạch bông có dáng dấp của những ngọn núi, và đó là mẫu Mountain. Thì Mountain chúng tôi cũng có nhiều mẫu hoa văn khác nhau, thì các anh chị có thể tham khảo trên web của Vietiles. Thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các anh chị mẫu gạch bông mà các anh chị hoàn toàn sẽ rất là yêu thích, bởi có hình ảnh 3D và ứng dụng trong cái sản phẩm này cực kỳ là phong phú và đa dạng. Thì các anh chị có thể xây tường rào hoặc là vách ngăn ở trong nhà, hoặc là các anh chị có thể trồng những cây hoa ở trên cái mảng bông gió, thì cũng thật sự là sinh khí cho ngôi nhà hoặc là công trình của mình. Thì với cái mẫu gạch bông gió như thế này, tôi giới thiệu cho các anh chị có thể mua cái mẫu gạch bông trắng về rồi sơn, hoặc là có thể đặt hàng theo cái tông màu mà chúng tôi đang có ở trong cái màu để làm ra sản xuất bông gió là khoảng 8 màu. Thì các anh chị có thể tham khảo trong catalog hoặc là website của Vietiles. Thì với những cái mẫu hoa văn họa tiết như thế này thì cực kỳ khó để làm ra trong cái ép tĩnh, để làm sao những cái viên gạch thay thế cho những cái bức tường mà vừa lấy gió vừa lấy sáng. Ngoài ra đáp ứng cho một cái tiêu chí cực kỳ quan trọng, đó là phải là chất lượng, để khi mà không gian sống của chúng ta sẽ an toàn. Thì nếu như các anh chị có thích cái mẫu này, hoặc là các anh chị có thể thích những cái mẫu gạch bông gió của Vietiles, hiện tại có khoảng hơn 80 mẫu và chúng tôi xuất khẩu đi nhiều quốc gia trên thế giới. Thì các anh chị coi đây là những cái mẫu mà các anh chị có thể tham khảo. Thì ngoài ra những cái màu sắc mà các anh chị yêu thích đó, thì nếu như mà chọn 8 màu cơ bản của Vietiles, thì các anh chị có thể mua sơn về để tự sơn những cái màu yêu thích của mình cũng được. Và chúng tôi đã cung cấp cho những cái công trình tại Phú Quốc và Summit Hotel. Đó là một công trình tuyệt đẹp và do kiến trúc sư người Nga đã thiết kế nên. Thì với những cái không gian sống xanh mà chúng ta có lấy gió tự nhiên bên ngoài, hoặc là tạo gió tự nhiên bên ngoài vào trong nhà, thì cũng cực kỳ tốt cho không gian sống của mình. Thì gần đây kiến trúc sư đã coi những cái sản phẩm gạch bông gió như là một cái sáng tạo trong không gian sống. Thì cái sản phẩm gạch bông gió cũng là một cái sản phẩm mà khá là thân thiện với môi trường, bởi cái gạch bông gió này hoàn toàn không nung nhiệt, và chúng tôi chỉ lấy từ cát, đá bụi và xi măng. Thì hoàn toàn chúng tôi không có lấy đất nông nghiệp trồng cây để nuôi sống con người để tạo ra sản phẩm, cho nên các anh chị yên tâm mình sử dụng những sản phẩm mà thân thiện với môi trường. Đó là cái xu hướng của ngày nay, và một cái không gian sống xanh, một cái không gian thân thiện với môi trường, và cùng chung tay với chúng tôi bảo vệ môi trường sống của chúng ta. Thì với những cái màu sắc yêu thích, thì các anh chị có thể chọn lựa cho mình những cái tông màu để mà sơn. Và những cái hoa văn họa tiết hiện có, thì tôi tin chắc rằng những tín đồ yêu gạch bông gió, hoặc là hoa gió, hoặc là thông gió, thì rất là nhiều cái từ khác nhau. Thì cái mẫu đó là nó tụ chung lại là sẽ lấy gió và lấy khí tự nhiên, lấy không khí, không gian sống xanh để làm sạch môi trường bên trong. Thì mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe, và đừng có quên là các anh chị hãy là nhà thiết kế để tạo cho mình những không gian sống xanh và những cái thiết kế độc lạ. Và có thể từ cái mẫu hoa gạch bông gió như thế này, các anh chị có thể mix chung với những cái mẫu gạch bông gió khác mà hiện tại Vietiles đã có. Thì chúng tôi sẽ cho các anh chị những cái giải pháp tốt nhất để làm sao những cái mẫu gạch bông phù hợp với không gian sống của mình và phù hợp với sở thích của mình nhất. Mến chúc các anh chị và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị lần sau nhé.